Chào mừng các bạn đến với Paranormal World, thế giới siêu nhiên. Hôm nay, chúng ta sẽ bước qua lớp màn sương của thời gian, lạc vào một câu chuyện dồn dập giữa lịch sử và huyền thoại, câu chuyện của lâu đài Bran. Nằm trên những đỉnh núi mờ ảo của Transylvania, lâu đài Bran không chỉ là một công trình kiến trúc cổ kính, mà còn là biểu tượng sống động của truyền thuyết Dracula. Khi bạn bước đến gần lâu đài Bran, bạn như lạc vào một thế giới nơi biên giới giữa hiện thực và huyền thoại trở nên mờ nhạt. Qua từng viên đá, từng góc tối của tòa lâu đài, dường như có tiếng vọng của quá khứ vang lên, kể về những câu chuyện kinh hoàng, những bí ẩn chưa được giải mã. Liệu những lời đồn đại về chúa quỷ có thật hay chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng phong phú qua các thời đại? Trong video này, chúng ta sẽ khám phá hành trình lịch sử, tìm hiểu cội nguồn và quá trình xây dựng lâu đài Bran qua các thời kỳ, từ một pháo đài phòng thủ đến biểu tượng du lịch nổi bật. Huyền thoại Dracula, sự giao thoa giữa lịch sử, văn hóa và truyền thuyết về Dracula, nhân vật huyền thoại gắn liền với hình ảnh của lâu đài Bran. Điểm nhấn kiến trúc, phân tích những công trình kiến trúc bí ẩn, cách sắp xếp và các yếu tố kiến trúc độc đáo không chỉ làm nên vẻ đẹp mà còn chứa đựng những giai thoại kỳ lạ. Những manh mối hiện đại cùng nhau điểm qua những phát hiện hiện đại, các cuộc điều tra hiện tượng siêu nhiên và các bằng chứng đen tối còn sót lại qua thời gian. Hãy cùng tôi lắng nghe những lời kể đời, hòa mình vào không gian âm nhạc đầy mê hoặc cùng hình ảnh sống động của lâu đài Bran. Khi tiếng gió rít qua những tường thành cổ xưa và ánh đèn mờ ảo phản chiếu trên mặt đá mòn, ta tự hỏi, liệu đây có phải là nơi cổ xưa đã chứng kiến bao nhiêu bi kịch và nỗi đau, nơi mà những linh hồn lạc lõng còn mãi lang thang tìm kiếm sự an nghỉ? Hãy chuẩn bị tâm hồn và trí tưởng tượng để bước vào hành trình khám phá những bí ẩn cuốn hút của lâu đài Bran, nơi mà giữa bóng tối của quá khứ, truyền thuyết về Dracula vẫn còn sống động như một lời thì thầm, mời gọi chúng ta đối mặt với nỗi sợ hãi và tò mò về điều chưa thể giải thích. Đừng quên bật âm lượng thật lớn, vì mỗi nốt nhạc, mỗi tiếng vang trong video này sẽ đưa bạn vào một không gian khác, nơi mà hiện thực hòa quyện với huyền ảo và mọi giới hạn dường như tan biến. Cùng nhau, hãy mở ra cánh cửa của lịch sử, nơi ánh sáng và bóng tối giao thoa, và cùng tôi tìm kiếm sự thật đằng sau truyền thuyết toàn cầu về Dracula. 1. Di sản lịch sử và kiến trúc huyền bí. Lâu đài Bran là minh chứng sống động cho một giai đoạn quan trọng của lịch sử châu Âu, đặc biệt là trong bối cảnh thời Trung Cổ. Được xây dựng từ hàng trăm năm trước, lâu đài được khắc họa qua các thời kỳ với nhiều nét kiến trúc đặc trưng, thể hiện tầm quan trọng của nó như một pháo đài phòng thủ cũng như điểm trung chuyển của các cuộc chiến tranh vùng Transylvania. Lịch sử hình thành và phát triển. Nguồn gốc kiến trúc. Ban đầu, lâu đài Bran được xây dựng với mục đích phòng thủ trước sự xâm lược của các thế lực ngoại bang. Với kiến trúc được xây dựng trên đỉnh đồi, nơi mà tầm nhìn bao quát xung quanh được tận dụng tối đa, đây chính là chiến lược quân sự thông minh của thời bấy giờ. Sự thay đổi qua các thời kỳ. Theo thời gian, khi các chiến tranh và xung đột đã qua, lâu đài dần chuyển mình từ nơi phòng thủ quân sự thành một trung tâm văn hóa và du lịch. Sự phục dựng, sử dụng vật liệu truyền thống như đá cẩm thạch, gạch nung và các chi tiết điêu khắc thủ công tinh xảo đã tạo nên một vẻ đẹp vừa hùng vĩ vừa tinh tế. Bảo tồn di sản. Những công trình kiến trúc cổ có giá trị lịch sử như lâu đài Bran luôn trải qua quá trình bảo tồn và phục dựng để duy trì chứng tích lịch sử. Các nhà quản lý di sản không chỉ tập trung vào việc giữ gìn kiến trúc ban đầu mà còn cố gắng truyền tải những câu chuyện, ký ức của thời gian đã qua thông qua từng kiến trúc sư, từng viên đá được phục hồi. Đây cũng là một cách để du khách và các nhà nghiên cứu hiện đại có thể cảm nhận được hơi thở của lịch sử qua mỗi góc khuất của lâu đài. Phong cách kiến trúc và yếu tố bí ẩn. Các tường thành và tháp canh, kiến trúc của lâu đài Bran đặc trưng với những bức tường dày, vững chắc và các tháp canh được thiết kế để tối đa hóa khả năng phòng thủ. Những tháp canh không chỉ là những người gác kiên cố mà còn là biểu tượng của sức mạnh và sự kiên trì qua bao thời đại. Hành lang u ám và các góc tối. Một trong những yếu tố tạo nên sức hút kỳ bí cho lâu đài là hệ thống hành lang và căn phòng nhỏ, nơi ánh sáng tự nhiên khó có thể len lỏi vào. Những không gian này thường gợi lên cảm giác lạnh lẽo khi được chiếu sáng bằng ánh đèn dầu hoặc nến, mở ra một bối cảnh vừa lãng mạn, vừa đầy ám ảnh. Chi tiết trang trí tinh xảo. Từng chi tiết kiến trúc, từ các tấm trần trang trí cho đến cửa sổ với những họa tiết chạm khắc tinh xảo, đều chứa đựng giá trị nghệ thuật cao và truyền tải bối cảnh của một thời đại đã qua. Những chi tiết này không chỉ cho thấy tài năng của các nghệ nhân Trung Cổ mà còn mở ra những giai thoại, những câu chuyện đằng sau quá trình sáng tạo nghệ thuật trong bối cảnh lịch sử đầy biến động. Không chỉ là một di tích lịch sử,
Lâu đài Bran còn là người kể chuyện về quá khứ hào hùng, những chiến công và bi kịch mà vùng đất này từng chứng kiến. Khi du khách đặt chân đến đây, họ như được du hành qua thời gian, cảm nhận được cả vẻ đẹp, cả nỗi cô đơn, lẫn sự trỗi dậy của ký ức trong từng bức tường sừng sững của lâu đài. Điều đặc biệt là sự giao thoa giữa quá khứ và hiện đại được thể hiện sâu sắc qua việc sử dụng công nghệ chiếu sáng hiện đại, giúp tôn lên những chi tiết kiến trúc cổ truyền nhưng cũng tạo nên những hiệu ứng ánh sáng ma mị, khiến cho không gian trở nên sống động và đầy mê hoặc. 2. Huyền thoại Dracula và hiện tượng siêu nhiên. Truyền thuyết về Dracula đã đọng lại trong tâm trí của hàng triệu người trên khắp thế giới, và lâu đài Bran đóng một vai trò quan trọng trong việc giữ lửa cho huyền thoại này. Mặc dù các nghiên cứu lịch sử còn nhiều tranh cãi về mối liên hệ thực sự giữa Dracula, hay còn gọi là Vlad the Impaler, và lâu đài này, sức mạnh của huyền thoại đã truyền cảm hứng cho vô số tác phẩm văn học, phim ảnh và cả những cuộc điều tra hiện tượng siêu nhiên. Nguồn gốc của huyền thoại. Hình ảnh Vlad the Impaler. Vlad III được biết đến với biệt danh The Impaler, là nhân vật lịch sử được cho là cảm hứng cho Dracula của Bram Stoker. Dù có những bằng chứng lịch sử vẫn còn mâu thuẫn, hình ảnh một kẻ độc tài tàn bạo, biến nạn nhân của mình thành biểu tượng của nỗi sợ hãi đã lan tỏa mạnh mẽ qua các truyền thuyết dân gian. Vai trò của văn hóa dân gian trong những câu chuyện được truyền miệng qua nhiều thế hệ, lâu đài Bran thường được miêu tả như nơi giam giữ những linh hồn, là nơi chứng kiến những bi kịch và nỗi đau vô hình. Những lời kể rùng rợn về tiếng bước chân không lời, bóng ma lướt qua các hành lang tối đã giúp dựng nên bức tranh siêu thực và kỳ bí cho cả khu vực. Ảnh hưởng của văn học và điện ảnh. Tác phẩm Dracula của Bram Stoker không chỉ định hình lại hình mẫu của quỷ dữ trong văn hóa phương Tây mà còn kích thích trí tưởng tượng của khán giả về lâu đài Bran. Qua các bộ phim, tiểu thuyết và các tác phẩm nghệ thuật, hình ảnh của Dracula như một hiện thân của đại dương nỗi sợ hãi đã trở thành một phần không thể tách rời của truyền thuyết lâu đài này. Các hiện tượng siêu thực và nghiên cứu hiện đại. Hiện tượng siêu nhiên. Du khách và các nhà nghiên cứu hiện tượng siêu nhiên thường ghi nhận rằng khi đặt chân vào các khu vực tối tăm của lâu đài Bran, họ có cảm giác như bước vào một không gian khác, nơi mà thời gian và không gian bị bóp méo. Có người báo cáo nghe thấy tiếng thì thầm mơ hồ, tiếng bước chân vang vọng không nguồn gốc, hay cảm nhận được sự hiện diện của những linh hồn lạc lõng. Những trải nghiệm này càng làm sống dậy huyền thoại Dracula trong tâm trí người nghe. Cuộc điều tra hiện tượng siêu nhiên. Nhiều nhóm nghiên cứu và các nhà điều tra hiện tượng siêu nhiên đã đến lâu đài Bran với thiết bị ghi âm, camera hồng ngoại và các cảm biến nhiệt độ. Dù cho các bằng chứng không lúc nào cũng rõ ràng hay đủ đáng tin cậy theo phương pháp khoa học, nhưng những tín hiệu lạ và hiện tượng bất thường vẫn thường xuyên xuất hiện, tạo nên cảm giác rùng rợn và thách thức lý trí hiện đại. Tác động đến cộng đồng và du lịch, huyền thoại Dracula không chỉ là nguồn cảm hứng cho ngành văn hóa mà còn thúc đẩy du lịch. Lâu đài Bran từ đó nhận được lượng khách tham quan đông đảo, những người đến đây để tự mình trải nghiệm bầu không khí siêu thực, nơi mà giữa thực tại và huyền ảo, họ cảm nhận được sự giao thoa của nỗi sợ hãi và sự tò mò. Những câu chuyện, hình ảnh được lan truyền trên các phương tiện truyền thông càng làm tăng thêm sức hút của lâu đài và truyền thuyết Dracula. Qua đó, huyền thoại Dracula và các hiện tượng siêu nhiên tại lâu đài Bran đã mở ra một chương mới trong cách ta khám phá lịch sử và tâm linh. Nó không chỉ là việc tìm lại những dấu vết của quá khứ mà còn là hành trình đối mặt với những nỗi sợ hãi sâu kín, với sự pha trộn giữa lý trí và cảm xúc, một trải nghiệm mà chỉ những người thật sự đam mê và dám đối mặt mới có thể thấu hiểu. 3. Ảnh hưởng văn hóa đại chúng và truyền thông. Lâu đài Bran không chỉ là một công trình lịch sử được xây dựng từ thời Trung Cổ mà còn trở thành một biểu tượng mạnh mẽ lan tỏa trong văn hóa đại chúng toàn cầu. Sự tồn tại của lâu đài gắn liền với hình ảnh Dracula đã tạo ra một sức ảnh hưởng sâu rộng, thể hiện qua cách mà truyền thống, nghệ thuật, điện ảnh và các phương tiện truyền thông hiện đại đã biến hình ảnh của nó thành một biểu tượng huyền thoại độc đáo. Di sản qua các tác phẩm văn học kinh điển và điện ảnh, kể từ khi Bram Stoker cho ra đời tác phẩm Dracula, hình ảnh ma quái của vị chúa quỷ đã không ngừng được tái hiện qua nhiều hình thức nghệ thuật. Các bộ phim kinh điển, loạt phim truyền hình, truyện tranh và tiểu thuyết lấy cảm hứng từ câu chuyện huyền thoại này đã lan tỏa hình ảnh của lâu đài Bran như là nhà của Dracula đến với công chúng. Mỗi phiên bản, dù là mới hay cũ, cũng luôn thấy được dấu ấn của không gian u ám, bầu không khí rùng rợn nhưng cũng đầy lôi cuốn của lâu đài, một nơi như chứa đựng cả những bí ẩn của thời gian và sự tồn tại vô hình của những linh hồn cổ xưa. Sự lan tỏa qua các nền tảng truyền thông. Trong thời đại kỹ thuật số hiện nay, hình ảnh của lâu đài Bran được đưa lên hàng loạt các nền tảng xã hội, video clip,
blog và các bài báo trực tuyến, các kênh truyền hình về hiện tượng siêu nhiên, chuyên mục du lịch trong các tạp chí danh tiếng và các trang web chuyên về lịch sử, văn hóa, tất cả cùng tôn vinh và kể lại những câu chuyện ly kỳ của lâu đài. Những đoạn video ngắn, hình ảnh nghệ thuật với hiệu ứng ánh sáng và âm thanh được sản xuất với chất lượng cao đã làm cho hình ảnh của lâu đài Bran trở nên sống động hơn bao giờ hết, thu hút hàng triệu lượt xem và chia sẻ trên toàn cầu. Ảnh hưởng tới giới trẻ và nghệ thuật đương đại, không chỉ giới các nhà nghiên cứu, giới sử học hay những người yêu thích hiện tượng siêu nhiên, hình ảnh của lâu đài Bran còn tác động mạnh mẽ tới giới trẻ. Các nghệ sĩ đương đại, từ những nhà nhiếp ảnh, họa sĩ cho đến các nhạc sĩ điện tử, thường lấy cảm hứng từ vẻ u ám và lịch sử huyền thoại của lâu đài để sáng tạo ra các tác phẩm riêng biệt của họ. Sự giao thoa giữa quá khứ và hiện đại được thể hiện rõ nét qua các tác phẩm nghệ thuật, giúp lâu đài Bran không chỉ sống mãi trong ký ức lịch sử mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho các sáng tạo trong thời đại số. Ngoài ra, những sự kiện như lễ hội Halloween, các buổi triển lãm nghệ thuật về chủ đề siêu nhiên hay thậm chí là các chương trình thực tế trên truyền hình đều thường chọn lâu đài Bran làm bối cảnh như một biểu tượng của nỗi sợ hãi, sự bí ẩn và sức mạnh của truyền thuyết. Sự tôn vinh này đã giúp duy trì sức hút của lâu đài trong lòng công chúng, đồng thời tái khẳng định vai trò của nó như một thước đo văn hóa hiện đại. 4. Lâu đài Bran, biểu tượng du lịch toàn cầu và niềm tự hào địa phương. Lâu đài Bran không chỉ nổi tiếng nhờ những truyền thuyết rùng rợn và kiến trúc cổ mà còn là một điểm đến du lịch hàng đầu, góp phần làm bừng sáng danh tiếng của Transylvania trên bản đồ du lịch thế giới. Sự kết hợp giữa di sản văn hóa, lịch sử và những câu chuyện ma mị đã biến nơi đây thành một điểm giao thoa của du khách từ khắp nơi trên thế giới, đồng thời trở thành niềm tự hào của cộng đồng địa phương. Nâng cao giá trị du lịch và kinh tế vùng, sự xuất hiện của lâu đài Bran trên các phương tiện truyền thông và tạp chí du lịch quốc tế đã tạo ra làn sóng du lịch mạnh mẽ. Hàng năm, hàng triệu lượt khách du lịch trong và ngoài nước đổ về để khám phá những góc khuất của lâu đài, tham gia các tour tham quan được tổ chức chuyên nghiệp giải thích về lịch sử, kiến trúc và các hiện tượng siêu nhiên xoay quanh truyền thuyết Dracula. Sự phát triển của du lịch không chỉ giúp thúc đẩy nền kinh tế địa phương mà còn tạo ra các cơ hội việc làm, góp phần quảng bá rộng rãi văn hóa và bản sắc của Transylvania đến với bạn bè quốc tế. Trung tâm giao lưu văn hóa và bảo tồn di sản, lâu đài Bran còn là nơi tổ chức các lễ hội, sự kiện văn hóa và các cuộc triển lãm nghệ thuật mang tính quốc tế. Các sự kiện này không chỉ tái hiện lại những câu chuyện huyền thoại mà còn là dịp để giao lưu, học hỏi giữa các nền văn hóa khác nhau. Các chương trình hướng dẫn tham quan, buổi nói chuyện chuyên sâu về lịch sử và truyền thuyết được tổ chức thường xuyên, giúp du khách, đặc biệt là những người đam mê lịch sử và văn hóa, có cơ hội tiếp cận kiến thức và trải nghiệm thực tế. Sự kết hợp giữa yếu tố lịch sử và hiện đại đã làm cho lâu đài Bran trở thành biểu tượng du lịch toàn cầu, nơi mà truyền thống và đổi mới hài hòa cùng nhau, tạo nên một không gian du lịch độc đáo. Niềm tự hào của cộng đồng địa phương. Đối với người dân Transylvania, lâu đài Bran không chỉ là một điểm đến hấp dẫn về du lịch mà còn là linh hồn, là biểu tượng về nguồn cội và niềm tự hào văn hóa. Người dân địa phương thường kể lại những câu chuyện về quá khứ rực rỡ và gian khó của vùng đất này. Những câu chuyện đã được lưu truyền qua nhiều thế hệ. Chính sự gắn bó này đã thúc đẩy các phong trào bảo tồn di sản văn hóa, giúp giữ gìn và phát huy giá trị lịch sử của lâu đài. Các chương trình giáo dục, tham quan và hoạt động cộng đồng tại đây nhằm tăng cường nhận thức về giá trị của di sản văn hóa đã lan tỏa rộng rãi, góp phần xây dựng hình ảnh lâu đài Bran như một địa danh linh thiêng, phản ánh tinh thần và câu chuyện của một vùng đất với lịch sử hào hùng và đầy cảm hứng. Tác động toàn cầu và sự kết nối của các thế hệ. Nhờ vào sự lan tỏa của truyền thông hiện đại, lâu đài Bran đã trở thành biểu tượng không chỉ của quá khứ mà còn của sự giao thoa giữa các thế hệ. Người trẻ ngày nay, dù không sống trong thời Trung Cổ, vẫn cảm nhận được sức hấp dẫn của những câu chuyện kỳ bí về Dracula và được truyền cảm hứng bởi vẻ đẹp cổ kính của kiến trúc lâu đài. Ngược lại, những người lớn tuổi, với những ký ức về một thời đã qua, lại tìm thấy sự an ủi và niềm tự hào khi được chứng kiến sự bảo tồn và phát triển của di sản. Sự kết nối này tạo nên một mối liên hệ chặt chẽ giữa truyền thống và hiện đại, giữa những câu chuyện xưa cũ và niềm tin vào tương lai, giữ cho di sản văn hóa luôn sống động trong từng trái tim của mọi người. 5. Những thách thức và cuộc tranh luận huyền thoại giữa lịch sử và hư cấu. Lâu đài Bran, biểu tượng của huyền thoại Dracula đã kéo theo nhiều cuộc tranh luận sôi nổi giữa các nhà sử học, các chuyên gia di sản văn hóa và những người đam mê hiện tượng siêu nhiên. Những mâu thuẫn về việc kết nối giữa các sự kiện lịch sử thực tế,
và các chi tiết hư cấu được thêm thắt qua nhiều thế hệ không chỉ làm tăng sức hấp dẫn của truyền thuyết mà còn mở ra nhiều góc nhìn đa chiều. Quan điểm lịch sử và bằng chứng khảo cổ. Các nghiên cứu lịch sử đã nỗ lực tìm kiếm bằng chứng cụ thể cho mối liên hệ giữa Vlad the Impaler, người truyền thuyết được cho là cảm hứng của Dracula, và lâu đài Bran. Mặc dù một số nguồn tài liệu cổ cho rằng ông có thể đã có những giai đoạn hoạt động gần đây với khu vực này, thì những bằng chứng khảo cổ hiện có vẫn còn nhiều khoảng trống và mâu thuẫn. Qua đó, các nhà nghiên cứu gặp khó khăn trong việc xác nhận các chi tiết như vị trí cư trú, thời gian và vai trò của ông tại đây. Những khoảng trống này lại tạo tiền đề cho trí tưởng tượng của công chúng, đồng thời kích thích những cuộc tranh luận sôi nổi giữa những người ủng hộ và những người phản biện, mở ra một vấn đề lớn liên quan đến cách chúng ta giải mã lịch sử thông qua các mảnh ghép chứng cứ. Sự pha trộn tinh tế giữa sự thật và hư cấu, truyền miệng qua nhiều thế hệ cùng với các tác phẩm văn học và điện ảnh đã góp phần tạo ra một hơi thở huyền ảo bao quanh lâu đài Bran. Nhiều chi tiết trong câu chuyện như các hành lang tối tăm, âm thanh vang vọng trong đêm tối hay thiếu vắng của ánh sáng tự nhiên đều có thể là những hiện tượng tự nhiên kết hợp với cảm nhận chủ quan của con người, nhưng lại được thêu dệt thành những mảnh ghép huyền thoại. Chính bước chuyển hóa này đã làm cho biên giới giữa hiện thực và hư cấu trở nên mờ nhạt, khiến cho truyền thuyết Dracula càng trở nên huyền bí và đầy chất nghệ thuật. Điều này không chỉ tạo ra sự tò mò mà còn kích thích các cuộc nghiên cứu liên ngành, kết hợp giữa khảo cổ học, lịch sử văn hóa và cả tâm lý học, nhằm cố gắng giải mã những biểu hiện tâm linh và cảm xúc mang tính biểu tượng. Ảnh hưởng của truyền thông và sự tái tạo của huyền thoại. Các phương tiện truyền thông hiện đại đã đóng vai trò quan trọng trong việc tái cấu trúc và lan tỏa hình ảnh của lâu đài Bran. Các bộ phim, chương trình truyền hình và video trên mạng xã hội không chỉ tái hiện lại những cảnh quay kinh dị mà còn thường kết hợp các hiệu ứng kỹ xảo để tăng thêm độ ma mị, làm cho câu chuyện trở nên hấp dẫn đối với khán giả trẻ. Những phiên bản làm mới của truyền thuyết này nhằm mục đích giải trí đã khiến cho tranh luận về nguồn gốc chân thực của các hiện tượng cũng như những chi tiết lịch sử gốc rễ càng trở nên phức tạp. Trong khi một bộ phận người hâm mộ cho rằng hình ảnh Dracula với lớp áo huyền ảo và những chi tiết rùng rợn chính là linh hồn của lâu đài Bran, thì không ít người lại cho rằng đó chỉ là sự phóng đại của trí tưởng tượng được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Tác động đến nghiên cứu và nhận thức xã hội, những tranh luận này không chỉ dừng lại ở mức độ học thuật mà còn tác động đến cách chúng ta nhận thức về lịch sử. Khi các câu chuyện huyền thoại được truyền tải qua các kênh thông tin đại chúng, chúng đã tạo ra một cầu nối giữa quá khứ và hiện tại, khơi gợi niềm đam mê tìm hiểu và khám phá của nhiều thế hệ. Sự giao thoa giữa các quan điểm khoa học và các yếu tố huyền ảo đã mở ra không gian cho các cuộc thảo luận sâu sắc, giúp mọi người nhận ra rằng lịch sử không chỉ là tập hợp các sự kiện khô khan mà còn là nơi chứa đựng những cảm xúc, niềm tin và cả những điều bí ẩn chưa thể giải thích hoàn toàn. Qua đó, những thách thức và tranh luận xung quanh lâu đài Bran không chỉ làm giàu thêm truyền thuyết Dracula mà còn tạo nên một môi trường nghiên cứu sôi động, nơi mà lý trí và cảm xúc, khoa học và nghệ thuật cùng đối thoại, mở ra nhiều lối suy ngẫm về bản chất của lịch sử và trí tưởng tượng con người. 6. Tương lai của lâu đài Bran, bảo tồn, nghiên cứu và ứng dụng công nghệ mới. Trong bối cảnh toàn cầu hóa và sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ, tương lai của lâu đài Bran không chỉ nằm trong việc bảo tồn di sản mà còn ở khả năng ứng dụng các công nghệ tiên tiến để tái hiện, nghiên cứu và nâng cao trải nghiệm du khách. Điều này mở ra một chương mới cho việc duy trì và phát huy giá trị văn hóa, lịch sử của một di tích đã gắn liền với những truyền thuyết huyền bí lâu đời. Chương trình bảo tồn và phục dựng di sản, các dự án bảo tồn lâu đài Bran ngày càng hiện đại hóa nhờ sự tham gia của các chuyên gia quốc tế trong lĩnh vực di sản văn hóa. Công nghệ quét 3D, chụp ảnh độ phân giải cao và các bản đồ số hóa giúp bảo vệ và lưu giữ những chi tiết quý báu của kiến trúc lâu đài. Quá trình phục dựng không chỉ tập trung vào việc tái hiện kiến trúc ban đầu mà còn chú trọng đến việc tái tạo không gian nội thất, giúp cho du khách cảm nhận được hơi thở lịch sử theo cách sống động và gần gũi nhất. Ứng dụng công nghệ thực tế ảo và tăng cường thực tế (VRA). Một xu hướng mới đang nổi bật trong ngành du lịch văn hóa là việc ứng dụng các công nghệ VR và AR. Tại lâu đài Bran, công nghệ này cho phép du khách tham gia vào các tour du lịch tương tác trực tuyến, trải nghiệm không gian ảo của một thời Trung Cổ với các hướng dẫn viên ảo tái hiện lại quá khứ. Qua đó, người tham quan có thể bước vào thời gian lịch sử, trải nghiệm cảm giác khám phá những hành lang u ám, những phòng trưng bày hiện vật và thậm chí là những hiện tượng siêu nhiên được mô phỏng kỹ lưỡng. Điều này không chỉ nâng cao trải nghiệm du lịch mà còn giúp giáo dục cộng đồng về giá trị lịch sử và văn hóa của di tích. Hỗ trợ nghiên cứu đa ngành và môi trường học thuật, sự kết hợp giữa khảo cổ học, lịch sử, công nghệ và khoa học máy tính đã tạo nên một bề dày thông tin phong phú liên quan đến lâu đài Bran.
Các dự án nghiên cứu sử dụng dữ liệu số hóa từ quét 3D, lưu trữ hình ảnh và thông tin lịch sử đã hỗ trợ các trường đại học và viện nghiên cứu trên khắp thế giới trong việc tạo ra các mô hình nghiên cứu sát thực, qua đó đưa ra những kết luận mới mẻ về di sản văn hóa này. Việc hợp tác đa ngành không chỉ giúp bảo tồn di tích mà còn đóng góp vào công tác giảng dạy, giúp thế hệ trẻ có cơ hội tiếp cận và hiểu sâu hơn về lịch sử cũng như tác động của các yếu tố văn hóa và tâm linh. Phát triển du lịch trải nghiệm và giao lưu văn hóa với sự hỗ trợ của công nghệ và các sự kiện văn hóa, nghệ thuật được tổ chức thường xuyên, lâu đài Bran đang dần trở thành trung tâm của du lịch trải nghiệm hiện đại. Các tour tham quan tương tác, triển lãm kỹ thuật số và các hoạt động giao lưu văn hóa không chỉ thu hút khách du lịch từ khắp nơi mà còn góp phần tạo ra một môi trường giao lưu giữa quá khứ và hiện đại. Những sự kiện này thường bao gồm cả chương trình nghệ thuật sống động, các buổi trình diễn ánh sáng và âm thanh kết hợp với các yếu tố lịch sử, giúp du khách không chỉ thưởng thức vẻ đẹp kiến trúc mà còn cảm nhận được những câu chuyện, những truyền thuyết đã sống dậy qua từng chi tiết. Định hướng phát triển bền vững và quảng bá văn hóa trong bối cảnh bảo tồn di sản ngày càng trở thành tiêu chí hàng đầu của các ngành du lịch, lâu đài Bran hiện đang được định hướng phát triển theo hướng bền vững. Các chính sách bảo tồn, quản lý du lịch và quảng bá văn hóa không những giúp duy trì nét đẹp lịch sử của lâu đài mà còn đóng góp vào việc nâng cao danh tiếng của Transylvania. Sự đầu tư vào hạ tầng du lịch hiện đại cùng với các hoạt động quảng bá trên phạm vi quốc tế đã tạo ra một mô hình phát triển kinh tế, văn hóa vừa bảo tồn di sản vừa tạo điều kiện cho sự giao lưu và tương tác giữa các nền văn hóa khác nhau trên toàn cầu. Qua đó, tương lai của lâu đài Bran không chỉ là bảo tồn một di tích lịch sử mà còn là sự hội nhập của công nghệ hiện đại, đổi mới sáng tạo và truyền thống văn hóa lâu đời. Điều này hứa hẹn sẽ đưa di sản huyền thoại này bước vào kỷ nguyên số, mở ra những cánh cửa mới cho việc khám phá, giáo dục và trải nghiệm văn hóa, giữ cho ngọn lửa truyền thuyết về Dracula luôn sống động và đầy cảm hứng. Và như thế, hành trình khám phá lâu đài Bran, nơi lưu giữ những bí ẩn vĩ đại qua hàng thế kỷ, cũng chính là hành trình dẫn dắt chúng ta vào thế giới của huyền thoại và hiện tượng siêu nhiên. Qua mỗi khung hình, mỗi lời kể, chúng ta cùng nhau mở ra những câu hỏi, những suy tư về biên giới giữa thực và ảo, giữa lịch sử và truyền thuyết. Chúng tôi chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã luôn đồng hành và tin tưởng theo dõi những chương trình của Paranormal World, Thế giới siêu nhiên. Nhờ sự ủng hộ và phản hồi nhiệt thành của các bạn, chúng tôi mới có động lực để còn mang đến những câu chuyện, những trải nghiệm đầy cảm hứng và kịch tính về thế giới siêu nhiên. Nếu các bạn cảm thấy video hữu ích và ấn tượng, xin hãy nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ những chương trình tiếp theo. Hãy cùng chúng tôi tiếp tục dấn thân vào những hành trình khám phá mới, để mỗi câu chuyện huyền bí không chỉ là những mảnh ghép của quá khứ, mà còn là nguồn cảm hứng cho những trái tim đam mê sự thật và kỳ ảo. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại trong những chuyến phiêu lưu tiếp theo của Paranormal World, Thế giới siêu nhiên. Chúc các bạn một đêm đầy ắp những giấc mơ huyền bí và khám phá thêm nhiều điều kỳ thú.